Tư. Trời ơi. Khỏe không bà Tư? Khỏe không bà Tư? Bà Tư, rồi bà Tư ngồi xích vô con tâm sự bà Tư ơi. Rồi. Thí dụ có một điều ước, bà Tư biết con ước làm gì không? Con ước được làm con gái. Cái gì vậy bà nội? Con sức kem body. Con được bận đồng công chúa. Ui trời ơi. Con độ vòng 1 cho nó chầm bá vậy nè. Rồi con độ cái mông lên vậy vậy nè. Xong rồi con nhảy, con lên TikTok con nhảy cho tụi con trai nó lé luôn, con nhảy vậy nè bà Tư. Ghê chưa bà Tư? Đen đâu mà đen. Ti con đen nhưng lòng con trong trắng. Đúng. Bà Tư giờ này nổi tiếng lắm luôn á bà Tư. Ai cũng biết bà Tư luôn bà Tư. Dễ thương luôn. Đã khen bà Tư đẹp gái nè, duyên dáng nè, 10 điểm.